Rồi, chào bạn. Hôm nay thảo luận cái thứ nhất là các bạn muốn thiết kế web thì bạn phải cần có những gì trước tiên. Thì cái thứ nhất là để thiết kế web thì những cái thứ mà bạn cần chuẩn bị, thứ nhất là lựa chọn tên miền. Tên miền là cái đầu tiên mà chúng ta cần phải định hình và lựa chọn cái tên sao cho nó hợp lý, phù hợp với công ty, phù hợp với sản phẩm của chúng ta đang phân phối và cung cấp cho thị trường. Thế thì tên miền thì nó cũng có rất nhiều cái tên miền để chúng ta lựa chọn. Cái thứ nhất là tên miền quốc tế. Thứ hai là tên miền Việt Nam, tức là tên miền Việt Nam của chúng ta thì có đuôi .vn, .com.vn và vân vân. Còn tên miền quốc tế thì nó có .com, .net vân vân, thì tùy thuộc vào cái sản phẩm dịch vụ của chúng ta để lựa chọn cho nó phù hợp. Thế thì để lựa chọn tên miền thì sau khi chúng ta xác định được là tên miền là gì thì tiếp theo chúng ta sẽ đăng ký tên miền đó. Thế thì đăng ký tên miền đó thì hiện nay có rất nhiều nhà cung cấp, thì chúng ta có thể đăng ký một cái tên miền để chúng ta giữ cái tên miền đó. Khi chúng ta đã ưng ý rồi thì chúng ta cần đăng ký để giữ tên miền đó, để tránh người khác đăng ký mất. Thứ hai là cái cần thiết thứ hai là sau khi chúng ta có tên miền rồi thì chúng ta cần đăng ký một cái hosting. Hosting là cái nơi để chúng ta đưa mã nguồn web lên đó. Và khi mà chúng ta cũng phải đăng cái hosting thì chúng ta cũng phải đăng ký cái hosting của nhà cung cấp. Thì thông thường khi mà chúng ta đăng ký tên miền và đăng ký hosting luôn để có thể là đăng ký của một nhà cung cấp. Trong trường hợp chúng ta cũng có thể thuê tên miền một nhà cung cấp khác, nhà hosting là nhà cung cấp khác, tức là chúng ta có thể đăng ký hai nhà cung cấp khác nhau. Thế thì sau khi mà chúng ta có thể đăng ký được một là tên miền hosting rồi thì chúng ta có thể những cái thành phần thứ ba nữa là web, nội dung web và web. Web là cái mã nguồn mà nhà thiết kế web sẽ tạo lên cái website đó. Thì chúng ta sau khi mà nhà thiết kế web đã thiết kế xong cái website của chúng ta thì chúng ta up mã nguồn đó lên hosting, và chúng ta cấu hình các cái thông số về website để cho có thể website chạy được. Thế thì để cái thứ nhất là về cái vấn đề này thì các bạn mà không rõ chưa rõ hoặc là chưa hiểu, hoặc là các bạn muốn tìm hiểu thêm, hoặc là các bạn muốn tư vấn về lựa chọn tên miền, tư vấn lựa chọn hosting, hoặc là thiết kế website, thì ở cái nội dung mà dưới cái video này thì các bạn có thể kết nối với Zalo. Nếu như các bạn không hiểu về vấn đề nào đó thì có thể kết nối Zalo, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn. Đó, thì trước khi thiết kế website thì chúng ta cần có
các cái nội dung đó để chúng ta khi mà chúng ta đã có website và chúng ta đưa lên, up lên để chúng ta hoàn thiện cái website của chúng ta. Rồi, xin cảm ơn các bạn.